nghĩ rằng mình đã làm ra được một dĩa cơm chiên xuất sắc như Từng sớ thịt tôm rất tươi, màu tôm rất đẹp, từng hột cơm, từng miếng xưởng, từng miếng xúc xích, tất cả đều rời rạc ra hết. Thơm nước làm mũi. sao mà tôi ăn được dĩa cơm chiên ngon nhất thế giới. Tuy cách xào nhìn đơn giản nhưng mà nó rất là chất lượng. Cả nhà trên kênh YouTube Biocli ăn với em nha. Mời cả nhà ăn tôm với em nha. Cắn con tôm biển một cái thịt nó dai mà nó giòn. Cách làm rất đơn giản nhưng mà khi ăn vào sẽ bị nghiện. Làm cơm chiên theo cách này 1 tháng tôi có thể ăn được 20 ngày hoặc 30 ngày luôn. Phải làm thử nha cả nhà, YouTube mới biết nấu hoặc là không biết nấu cũng biết làm luôn. Lụa thành hạt lựu. Xúc xích cắt hạt lựu, Xúc xích, chả, lạp xưởng và tôm biển. dầu ô liu và tỏi bột phi. Bỏ trứng vào, đến bỏ cơm chảo đều lên, hạt nêm, muối bột ngọt Tôm áp chảo chín đều hay mặn. xưởng chiên chín đều hay mặn. Bỏ vào cơm đảo đều, bỏ tôm vào cơm chiên đảo đều, bỏ hành vào đảo sơ, Bỏ ớt chuông vào đảo đều. Tôi lửa. không nghĩ rằng mình đã làm ra được một dĩa cơm chiên xuất sắc như từng